Các cảnh đẹp có sức thu hút mãnh liệt. Tuy nhiên, không phải loài các cảnh đẹp nào cũng dễ nuôi. Do đó, video này chia sẻ 20 loài các cảnh đẹp dễ nuôi cho người mới chơi. Trong đó có 6 loài các cảnh bơi theo đàn. Các bạn nên xem đến cuối video, vì càng về sau, càng có nhiều loài các cảnh đẹp sẽ làm bạn bất ngờ. Cá ba đuôi hay gọi là cá vàng ba đuôi là loài cá nước ngọt, đẹp, dễ nuôi và phổ biến nhất trong các loài cá cảnh. Cá vàng ba đuôi có tên tiếng Anh là Goldfish. Thuộc họ cá chép nên cá ba đuôi dễ thích nghi với điều kiện sống trong bể nuôi, từ kích cỡ nhỏ đến lớn, trong hòn non bộ, bể cạn, bể kính. Như con cá ba đuôi này sống trong bình thật nhỏ nhưng vẫn bơi tung tăng. Cá ba đuôi ăn tạp, thức ăn của chúng không yêu cầu quá cầu kỳ, kỹ lưỡng. Chúng chủ yếu ăn các loại rong rêu, rau cỏ hoặc là bèo. Chúng cũng ăn những loài động vật có sẵn trong môi trường như bò gậy, tép hoặc các loài giáp xác nhỏ. Cá ba đuôi có thể thay đổi màu sắc theo ánh sáng trong bể nuôi. Cá ba đuôi sinh sản quanh năm, mùa sinh sản mạnh là tháng 3 và tháng 9. Các con ăn khỏe và lớn nhanh trong môi trường thích hợp. Tuổi thọ của cá vàng ba đuôi cũng được đánh giá khá cao. Chúng có thể sống được 6 năm trong điều kiện thích hợp. Kim hay còn gọi là cá đuôi kiếm. Sở dĩ có tên gọi cá đuôi kiếm vì chúng có thanh kiếm ở đuôi trông rất lạ mắt. Cá đực nhỏ hơn và mỏng hơn so với cá cái. Và đặc biệt sở hữu một điểm nổi bật là vây đuôi thấp hơn, dài như một thanh kiếm. Đuôi của cá hồng kim không phải là vũ khí, mà chỉ là vật dùng để trang trí và là đặc điểm nổi bật để con cái lựa chọn con đực. Những con cái thường lựa chọn con đực có chiếc kiếm to, màu sắc sặc sỡ cho việc giao phối. Nghiên cứu sâu hơn chỉ ra rằng phần đuôi phụ toát ra mùi thơm như mồi câu để hấp dẫn cá cái. Cá đuôi kiếm ăn tạp rất dễ nuôi. Vì vậy, nếu nuôi cá trong hồ chỉ cần thả vài cọng rong hoặc là bèo. Các loài cỏ thủy sinh này không những là nguồn tạo ra lăng quăng, trùng chỉ, thức ăn chính của cá mà còn giúp cá sinh sản nhanh. Nếu nuôi cá lớn thì nên thả lục bình, bèo tây để không những che nắng, che mưa mà còn là nguồn thức ăn cho cá. Ngoài ra, có thể cho cá ăn ruột bánh mì, phơi nắng bóp nhuyễn ra. Cá đuôi kiếm hiền lành và dễ nuôi, vì vậy có thể nuôi chúng với các loài cá cảnh khác như tứ vân, cá vàng, vân vân. Không sinh sản trứng rồi nở như cá tứ vân mà sinh sản trực tiếp ra cá con. Cá thường đẻ vào ban đêm, khỏe mạnh và bơi lội khắp hồ. Tuổi đời của mỗi chú cá đuôi kiếm nếu được chăm sóc tốt có thể sống tới 5 năm. Cá sọc ngựa hay gọi là cá ngựa vằn có thân hình mỏng, dẹp ở hai bên, đầu có cặp râu hướng về phía trước. Là loài cá hiền lành nên có thể nuôi chung với nhiều loài khác nhau trong cùng một bể thủy sinh. Cá sọc ngựa rất dễ nuôi, phàm ăn và khỏe, ít bệnh tật, có thể sống tốt trong những bể cá kích thước nhỏ. Loài cá này chủ yếu ăn các loài giáp xác, côn trùng, động vật không xương sống. Cá sọc ngựa bơi theo đàn ở tầng nước trên, sát mặt nước nên sẽ khiến bể thủy sinh trở nên sinh động và vô cùng đẹp mắt. Hiện nay, cá sọc ngựa được lai tạo và có nhiều màu sắc khác nhau như là sọc đỏ, sọc xanh, sọc vàng, vân vân. Cá cái lớn hơn và bụng tròn hơn cá đực, nhưng cái đầu nó lõm xuống. Cá đực thường có màu vàng kim, kết hợp cùng 4 vạch dọc màu xanh đậm chạy dài cơ thể từ đầu tới đuôi. Cá sọc ngựa cũng giống cá tứ vân, thường ăn trứng của mình, cho nên phải tách cá mẹ ra bể riêng sau khi đẻ. Cá sọc ngựa nếu được chăm sóc tốt có thể sống tới 3 năm. Nói chung, cá sọc ngựa có vẻ ngoài bắt mắt, khỏe mạnh, hiền lành và rất dễ nuôi. Kết hợp với mức giá rẻ nên có thể tìm ở bất kỳ cửa hàng cá cảnh kinh doanh nào. Do đó, đây là loại cá cảnh rất phù hợp cho những bạn mới bước chân vào chơi cá cảnh. Thú chơi đòi hỏi nhiều đam mê và công sức. Cá Molly. Cá Molly có tên tiếng Anh là Molly Fish, là loài cá nước ngọt, có tốc độ sinh sản nhanh, tính cách ôn hòa và thường bơi theo đàn. Là một giống cá có sức sống cực kỳ mạnh mẽ và khả năng thích nghi với môi trường sống khắc nghiệt, ngay cả môi trường thiếu oxy. Cá Molly là loài cá ăn tạp, ăn hầu hết các loài thức ăn.
Trong tự nhiên, thức ăn chủ yếu của chúng là một số loài thực vật sống nổi trên mặt nước và các loài sinh vật phù du khác. Đây là loài cá hiền lành, thân thiện, có thể nuôi chung với cá nê ong, cá ông tiên, cá đĩa, vân vân. Để màu sắc của chúng trở nên nổi bật và đẹp hơn, nên nuôi loài cá này thành đàn 8 con trở lên. Cá mô ly đa số bơi ở tầng giữa và tầng đáy. Chúng có tập tính phóng nhảy ra khỏi hồ, do đó lúc mới thả cá nên che hoặc đậy lại cho cá quen với môi trường sống trong hồ. Tuổi thọ trung bình của cá mô ly từ 2 đến 4 năm. Cá hòa lan còn có tên gọi khác là cá muốn và tên tiếng Anh là moonfish. Cá hòa lan có tính hiền lành, thân thiện, sống thành đàn, đẻ con, mắng đẻ và dễ sinh sản. Cá hòa lan có hình dạng tương tự như cá bình tích mô ly, nhưng kích thước và tỷ lệ chiều dài thân so với chiều cao thân nhỏ hơn, đặc biệt là đa dạng về màu sắc, đỏ, cam, vàng, trắng, đen, nhưng màu phổ biến là màu đỏ và màu đốm đen. Cá hòa lan hiền lành nên thích hợp nuôi chung với lại cá cảnh nhỏ khác trong bể thủy sinh như cá nê ong, cá bảy màu, cá bình tích. Các chuyên gia nuôi cá cảnh khuyên những người mới chơi nên nuôi loài cá này vì 5 đặc điểm sau. Chúng có tuổi thọ dài hơn cá bảy màu, ít bị bệnh hơn cá bình tích mô ly và không đòi hỏi không gian rộng như cá kiếm. Bên cạnh đó, màu sắc của chúng đẹp và vô cùng nhanh lớn. Cá hòa lan rất khỏe nếu được nuôi trong hồ có trồng cây thủy sinh. Về thức ăn thì chúng ăn thực vật, trùng chỉ, giáp sát, côn trùng, thức ăn viên và sống ở mọi tầng nước, nhưng đa số bơi ở tầng giữa và tầng trên. Thứ sáu là cá tứ vân. Cá tứ vân hay còn gọi là cá segan là loài cá thuộc họ cá chép. Đặc điểm nổi bật của loài cá này chính là 4 chiếc sọc trên mình mỗi con cá. Màu cơ bản của loài cá này là nâu vàng, trên thân có 4 sọc thẳng đứng màu đen, vây và mõm màu đỏ. Chúng sống ở khu vực nước nông. Cá tứ vân màu vàng thì có tứ vân trắng. Loài cá này ăn tạp và khá dễ nuôi. Chúng không cần yêu cầu cao về ánh sáng và oxy. Tuổi thọ trung bình của cá tứ vân khá cao. Chúng có thể sống tới 6 năm hoặc lâu hơn, tùy vào điều kiện sống thích hợp. Tùy thuộc vào kích thước của bể cá mà bạn có thể lựa chọn số lượng cá nuôi. Tuy nhiên, chúng thường sống theo bầy đàn, do đó nên thả ít nhất 5 con. Cá tứ vân thường ăn trứng sau khi đẻ và ăn con của mình. Do đó, ngay khi chúng đẻ xong, bạn nên tách ra khỏi bể trứng và bổ sung thức ăn dinh dưỡng để cơ thể chúng nhanh hồi phục. Cá betta không chỉ được biết đến là loài cá cảnh đẹp dễ nuôi mà còn là loài cá chiến đấu, cho nên nó có tên tiếng Anh là fighting fish. Cá betta được mệnh danh là trang sức của phương Đông bởi nó có màu sắc tuyệt đẹp: trắng, đỏ, xanh. Ngoài ra, những cử động bơi lội uyển chuyển nhẹ nhàng còn tạo ra cảm giác thanh bình. Với hình dạng độc đáo, đa dạng về màu sắc, đặc điểm nổi bật nhất ở cá đá đó chính là vây đuôi. Vây đuôi cũng có nhiều loại màu sắc và độ xòe rộng khác nhau. Chú ý là nên để những chú cá đá ra từng lọ riêng vì giáp mặt nhau, chúng sẽ đánh nhau tơi bời. Cá betta thích ăn lăng quăng, bọ gậy, ấu trùng mũi và đặc biệt là ấu trùng tôm, nên cho cá đá của mình ăn ấu trùng tôm một tuần một lần vì nó giàu dinh dưỡng và ít bị lây khuẩn, để cân bằng dinh dưỡng hoặc là đổi vị cho cá ăn ngon hơn. Cá bảy màu có tên tiếng Anh là guppy, được xem là loài cá cảnh đẹp, dễ nuôi, không cần nhiều oxy. Cá bảy màu thu hút bởi màu sắc sặc sỡ của chúng. Cá bảy màu thường sống thành từng bầy đông đúc. Thức ăn ngoài tự nhiên chủ yếu là rong rêu và các loại sinh vật nhỏ. Với chu kỳ sinh sản ngắn nên việc số lượng thành viên trong đàn tăng lên khá nhanh. Cá bảy màu có tuổi thọ trung bình khoảng 2,5 năm thôi. Tuy nhiên, do khả năng sinh sản rất mạnh nên không cần lo lắng về tuổi thọ quá ngắn này. Thức ăn cho cá bảy màu cũng tương đối đơn giản, có thể dùng trùng chỉ, thức ăn tổng hợp cho cá hoặc ruột bánh mì.
Giá cá bảy màu hiện nay tương đối rẻ. Có thể dễ dàng tìm mua các loại cá bảy màu tại hầu hết các tiệm cá lớn nhỏ. Hiện có hai loại cá bảy màu là cá bảy màu thường và cá bảy màu ngoại nhập. Giá các loại cá bảy màu được nhập trực tiếp từ Thái Lan sẽ cao hơn khá nhiều so với loại cá này được nuôi và nhân giống tại Việt Nam. Cá bảy màu rất dễ sống, hiền lành và sinh sản nhanh. Đây là loại cá thích hợp cho người mới tập tành nuôi lần đầu. Chỉ cần bỏ chút thời gian quan tâm là có được ngay một đàn vài trăm con. Cá canh buồm có tên gọi là hắc quần, là một loài cá sinh sản nhanh, hiền lành, thân thiện và sống thành từng đàn. Cá canh buồm là loài cá dễ nuôi, thích hợp nuôi trong môi trường thủy sinh và có tuổi thọ tương đối cao trong các loài cá nuôi trong hồ thủy sinh. Cá canh buồm trống thì có cái vây dài hơn, thân thon thả, trên mình hiện rõ màu đen. Ở vây lưng cá có những hạt đen lấm chấm. Cá mái thì có vây ngắn hơn, cá đực màu sắc nhạt hơn, thân hình tròn trịa đầy đặn. Cá cánh buồm ăn tạp, thức ăn bao gồm trùng chỉ, giáp xác, côn trùng và thức ăn viên. Cá cánh buồm sống hiền lành chung với loài cá khác như cá nê ong, cá hồng tiên, cá đĩa. Một điều chú ý là cá cánh buồm ăn con của cá bảy màu, cá bình tích hay cá mò lì, do đó cần cẩn thận vớt những con cá mái sắp sinh ra hồ nuôi riêng. Có thể nuôi một đàn cá cánh buồm chung với lại một đàn cá tứ vân. Chúng có hình dạng tròn vẹt tương tự nhau, bơi nhanh thành từng đàn, trông bể rất đẹp. Cá cánh buồm sống ở tầng giữa và tầng đáy của hồ nước. Thứ 10 là cá la hán. Cá la hán có tên tiếng Anh là flower horn, là một trong những loại cá cảnh có sức sống tốt, chịu được môi trường khắc nghiệt. Đây là loại cá cảnh dễ nuôi, mạnh khỏe và ít bệnh nên tuổi thọ của chúng khá cao. Nếu mà nuôi trong môi trường tốt thì chúng có thể sống 10 năm. Sở dĩ chúng có cái tên là la hán bởi vì chúng sở hữu cái đầu gù to như một con tiên, cùng với màu sắc sặc sỡ ở hai bên hông là biểu tượng cho sự may mắn và thịnh vượng. Cá la hán sinh sản khá nhanh, nhưng số lượng cá trưởng thành có màu sắc đẹp và chiếc đầu to độc lạ lại rất hiếm. Chỉ số lượng rất nhỏ trong số các loài cá la hán được sinh ra. Khi trưởng thành, những chú cá la hán được thừa kế nét đẹp ngộ nghĩnh của cha mẹ như xòe đuôi đẹp, vây kéo dài, mắt không to và hai mang ngắn. Đặc biệt, chiếc đầu to dị dạng khiến chúng không bị nhầm lẫn với bất kỳ một loài cá nào khác. Cá la hán sống ở mọi tầng nước. Đây là loài cá rất khôn và siêng năng hoạt động nên cần có không gian với nền tầng đáy trải sỏi kết hợp với trang trí đơn giản để thuận tiện quản lý bể. Thức ăn tôm tép đông lạnh, trùng đỏ hoặc các loại cá nhỏ như phi lê, thức ăn xoay nhuyễn đông lạnh. Một số loại ăn thức ăn tươi sống cũng có thể dùng làm thức ăn cho cá la hán như gián, dế, cào cào, sâu bọ. Do thời lượng dài nên video này chia làm hai phần. 10 loài cá này là phần 1. Các bạn nhớ xem tiếp 10 loài cá tiếp theo là phần 2. Cảm ơn các bạn đã xem video.